Còn một cây để miếng bách. Có muốn đứa nữa qua đây không? Ở nhiều làng nghề trên khắp Việt Nam, tái chế nhựa vẫn đang được thực hiện theo cách thủ công, dựa vào sức người là chính. Đây là nơi phần lớn rác thải nhựa được hồi sinh, nhưng cũng là nơi phơi bày những thách thức mà ngành tái chế đang phải đối mặt. Quy trình tái chế bắt đầu từ thu gom và phân loại. Nhựa được cắt nhỏ, rửa qua loa bằng nước giếng khoan, rồi được đưa vào máy băm và nấu chảy. Từ đó hạt nhựa tái sinh ra đời để tiếp tục trở thành túi ni lông, chậu nhựa, thùng chứa. Dù đóng vai trò quan trọng trong việc giảm tải rác thải, các cơ sở thủ công vẫn gặp nhiều rào cản, thiết bị lạc hậu, quy trình chưa tối ưu và đặc biệt là bài toán nước thải, khí thải chưa được xử lý triệt để. Các làng nghề đã và đang là động lực quan trọng của tái chế nhựa Việt Nam, nhưng mô hình này đang chạm đến giới hạn. Công nghệ thủ công không thể xử lý những dòng rác phức tạp như lưới ni lông, dây cước hay ngư lưới cụ từ hoạt động đánh bắt thủy sản. Hiện nay tỷ lệ ngư lưới cụ được thu gom và tái chế còn rất hạn chế, phần lớn bị chôn lấp hoặc thải trực tiếp ra môi trường biển. Nguồn nhựa phế liệu chị thu gom chủ yếu từ đâu vậy ạ? Nhà mình là một hộ kinh doanh chuyên sản xuất tái chế lưới cước nhựa thành hạt nhựa. Thì nguồn thu chủ yếu của cơ sở là từ các điểm thu gom từ các ven biển của tất cả các điểm chạy từ Bắc vào Nam của Việt Nam. Với ngư lưới cụ thu gom từ biển, chị có thể tái chế không? Nhà mình công việc chính của mình là thu mua lưới cũ và tái chế. Theo chị, điều gì là khó khăn nhất trong tái chế các loại nhựa đặc thù như lưới, cước, dây leo? Khi mà mình thu mua như vậy thì các điểm thu mua thì người ta sẽ không lọc được kỹ, thì mình sẽ thu mua tất cả và cuối cùng về cơ sở là phân lại tất cả các loại nhựa, nhóm nào vào nhóm đấy, là mình là kỳ công hơn một chút, là mình phải bóc tách từng nhóm nguyên liệu riêng ra để làm thành từng loại hạt, từng màu khác nhau và cho từng ngành nghề công nghiệp khác nhau. Trong quá trình bóc tách đấy, mình có gặp khó khăn gì không ạ? Tức là khó khăn đôi khi chỉ là cái nguồn thu nó nhiều và đòi hỏi một khối lượng công nhân rất là nhiều và làm rất kỹ càng và tỉ mỉ để sản phẩm hạt nhựa, tái chế hạt nhựa ra, người ta đem vào người ta sản xuất, người ta ứng dụng được cái công nghệ được tốt nhất và chất lượng được tốt nhất. Với ngư lưới cụ đó, nó hay vướng các sinh vật hoặc các mảng bám. Vậy nó có gây khó khăn gì trong quá trình xử lý ngư lưới cụ thải bỏ của mình không ạ? Đặc điểm của những cái lưới mà mình nuôi trồng thủy hải sản hoặc đánh bắt ở dưới biển thì cái độ mặn của nước biển nó tạo nên những sinh vật phù du như là con hà bám, mảng bám, bọt biển. Thì về dưới cái công đoạn mà xử lý của công nhân thì người ta sẽ dùng dao, dùng các dụng cụ dao kéo, người ta loại bỏ sạch hết 100% trước khi đem vào tái chế. Chị có kỳ vọng gì vào công nghệ tái chế mới trong tương lai không ạ? Theo chị nghĩ và theo mong muốn của cơ sở nhà chị nói riêng thì chị cũng mong là cái ngành nghề tái chế được phát triển, được ứng dụng rộng rãi để mình thu gom được hết, xử lý được hết hầu như rác thải của môi trường. Nó là rác thải nhưng rác thải này lại là có lợi cho kinh tế, cho nước, và thì mình thu mua như thế thì mình xử lý được, tạo ra giá trị kinh tế, và mình muốn là được cái công nghệ máy móc nó tiên tiến hơn, nó xử lý được nhiều hơn và nhanh hơn để tạo ra công việc và nguồn thu phúc lợi xã hội. Câu chuyện của cơ sở này cũng là câu chuyện chung của nhiều làng nghề tái chế.
Họ có kinh nghiệm, có lao động nhưng lại thiếu một quy trình công nghệ phù hợp để xử lý những loại rác thải mới, đặc biệt là rác thải từ biển. Ngư lưới cụ chiếm 10-20% tổng rác thải trên biển, là dòng vật liệu gần như bị bỏ quên trong hệ thống tái chế hiện nay, không có quy trình chuẩn, không có dây chuyền phù hợp và không có cơ sở nào nhận tái chế. Điều này khiến hàng nghìn tấn lưới, cước, dây buộc bị vứt bỏ sau mỗi mùa đánh bắt, tạo thành mối đe dọa lớn đối với hệ sinh thái biển. Để giải quyết những thách thức này, Việt Nam cần những giải pháp công nghệ mới, những mô hình xử lý phù hợp cho từng loại rác thải, đặc biệt là ngư lưới cụ. Tại trường Đại học Hạ Long, một không gian trình diễn công nghệ tái chế mới đang được xây dựng, nơi các giải pháp thí điểm, các vật liệu mới và các mô hình tuần hoàn cho rác thải biển được nghiên cứu và ứng dụng. Một hành trình mới bắt đầu từ đây. Để xây dựng một không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ, nơi hội tụ các giải pháp đổi mới và sáng tạo xanh, mọi thứ bắt đầu từ một mặt bằng trống. Khâu đầu tiên là chuẩn bị mặt bằng. Dù đơn giản nhưng đây là bước then chốt. Mặt bằng phải đảm bảo đủ diện tích thao tác, hệ thống điện, nước phải đạt tiêu chuẩn, nên phải chịu được xung động và tải trọng của máy móc. Mọi chi tiết nhỏ như độ phẳng, vị trí ổ cắm hay luồng di chuyển của người vận hành đều được tính toán kỹ lưỡng. Tiếp đó máy móc lần lượt được vận chuyển và lắp đặt. Đây là công nghệ phục vụ thử nghiệm tái chế ngư lưới cụ nên yêu cầu kết nối chính xác từng chi tiết, từ hệ mô tô, hệ cấp nước, đường thoát nước đến hệ thống an toàn điện. Mỗi thiết bị được đặt vào đúng vị trí theo sơ đồ mặt bằng, từ máy cắt sơ cấp, máy nghiền tinh, bể rửa tuần hoàn đến máy đùn tạo hạt. Khi lắp đặt xong, toàn bộ dây chuyền được kiểm tra và hiệu chỉnh. Mô tô phải hoạt động ổn định, dao cắt phải đủ lực, hệ thống rửa phải đảm bảo tuần hoàn nước và đặc biệt là các thiết bị an toàn luôn trong trạng thái sẵn sàng. Giai đoạn này là quyết định 80% sự ổn định của dây chuyền trong quá trình vận hành sau này. Sau hiệu chỉnh là thời điểm quan trọng nhất, chạy thử. Từ thử không tải đến chạy thật với mẫu lưới thu gom ngoài thực tế. Mỗi loại vật liệu đều được kiểm tra riêng vì ngư lưới cụ có cấu tạo rất phức tạp, đòi hỏi máy móc phải đủ mạnh và đủ linh hoạt để xử lý. Những hạt nhựa đầu tiên được tạo ra tại đây chính là minh chứng cho sự vận hành thành công của dây chuyền. Không gian trình diễn không chỉ là nơi đặt máy móc mà còn là nơi truyền thông, đào tạo, chia sẻ công nghệ. Vì vậy, mọi chi tiết đều được hoàn thiện chỉn chu, từ hệ thống nhận diện, biển hướng dẫn, khu vực bảo hộ cho đến hệ thống giám sát phục vụ nghiên cứu. Sau nhiều tuần chuẩn bị, lắp đặt và hiệu chỉnh, không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ tại trường Đại học Hạ Long đã sẵn sàng vận hành. Đây không chỉ là một dây chuyền tái chế mà là một nền tảng nghiên cứu, giáo dục và lan tỏa những mô hình kinh tế tuần hoàn xanh. Và từ đây, hành trình đổi mới bắt đầu. Không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ đã được hình thành từ những nỗ lực tỉ mỉ của đội ngũ kỹ thuật, từ từng đường dây điện, từng con ốc đến những phép thử đầu tiên. Nhưng giá trị thật sự của nó không nằm ở những cỗ máy mà ở cách con người sẽ sử dụng chúng. Với các giảng viên, những người mang sứ mệnh truyền cảm hứng và dẫn dắt tri thức, đây không chỉ là một phòng thực nghiệm mới mà là một công cụ giúp họ kết nối lý thuyết với thực hành, kết nối lớp học với những thách thức môi trường của đời sống thật. Và để hiểu rõ hơn những kỳ vọng cũng như ý nghĩa mà không gian này mang lại cho hoạt động đào tạo và nghiên cứu, chúng ta hãy lắng nghe chia sẻ từ chính những người thầy đang trực tiếp vận hành và đồng hành cùng dự án. Dạ, em muốn hỏi thầy là không gian trình diễn công nghệ mang lại điều gì cho sinh viên ngành quản lý tài nguyên và môi trường và các ngành liên quan như chúng em? Thứ nhất thì không gian sẽ mang lại cho các bạn kiến thức thực tế về quy trình xử lý và tái chế nhựa từ vật liệu đầu vào, các yếu tố quan trọng như là làm sạch hay là chia tách vật liệu, đến các cái quá trình xử lý nhựa để thành sản phẩm đầu ra. Và đặc biệt là không gian có trình diễn mô hình in 3D để các bạn thể hình dung luôn là từ đầu vào là sản phẩm ngư lưới cụ bỏ đi và chúng ta có thể tái chế ra được sản phẩm trực quan. Bên cạnh đó nữa thì không gian cũng là một cái nơi để các bạn sinh viên thứ nhất là thực nghiệm các cái hoạt động về tái chế nhựa và thứ hai nữa là các cái hoạt động nghiên cứu khoa học liên quan đến tái chế nhựa. Dạ, vậy thì điểm khác biệt lớn nhất so với mô hình dạy học truyền thống của không gian tái chế là gì ạ? Điểm khác biệt lớn nhất chính là tính thực nghiệm của không gian, tính thực tế của không gian. Nếu so với học lý thuyết thì các bạn được giới thiệu cũng được giới thiệu về quy trình, nhưng với không gian tái chế thì các bạn được trực tiếp nhìn cũng như là thực hiện các cái thao tác trong một cái quy trình tái chế.
các bạn sẽ có cái cảm nhận tốt hơn, cũng như là hiểu rõ hơn về các cái khó khăn cũng như các cơ hội trong việc tái chế nhựa và kinh tế tuần hoàn. Dạ vâng, vậy thì sinh viên chúng em sẽ được trải nghiệm những kỹ năng thực tế nào khi mà trực tiếp làm việc với dây chuyền này ạ? Thì như mình đã chia sẻ, dây chuyền sẽ bắt đầu từ vật liệu tái chế, tức là các cái sản phẩm ngư lưới cụ cũ bỏ đi, đến việc tách rồi xử lý, chuyển từ vật liệu thành các cái sợi nhựa, và sau đó chuyển từ sợi nhựa thành sản phẩm in 3D. Thì sinh viên sẽ được học tất cả các cái bước xử lý trong mô hình này, từ vật liệu cho đến sản phẩm đầu ra. Và từ đó thì cũng có thể một phần là giới thiệu cho các bạn sinh viên về quy trình, thứ hai nữa là các bạn được trực tiếp thử vận hành các cái thiết bị, hiểu về môi trường thực tế, và cái cuối cùng nữa là các bạn có thể có các cái ý tưởng nghiên cứu khoa học từ không gian này. Dạ vâng, vậy thì không gian này giúp ích như thế nào trong hoạt động nghiên cứu về rác thải nhựa và đặc biệt là ngư lưới cụ, một dòng rác thải rất là khó xử lý ạ? Thế thì có rất nhiều hướng nghiên cứu chúng ta có thể thực hiện từ cái không gian này. Thứ nhất là chúng ta có thể tìm hiểu các vật liệu ngư lưới cụ hiện nay sử dụng trong ngành đánh bắt của Việt Nam. Thứ hai nữa là chúng ta có thể xác định xem cái tính tái chế của từng loại ngư lưới cụ. Ví dụ như mục tiêu của chúng tôi đang là chuyển ngư lưới cụ đã qua sử dụng thành các sản phẩm in 3D, thì tùy thuộc chúng ta có thể xem tùy thuộc các cái vật liệu khác nhau thì cái tính ứng dụng cho việc in 3D thế nào, hay là ứng dụng cho các lĩnh vực khác thế nào. Vậy thì không gian trình diễn có thể tạo ra những kết nối nào giữa nhà trường, doanh nghiệp và địa phương? Không gian trình diễn, nhà trường, doanh nghiệp và địa phương. Không gian trình diễn như mình chia sẻ thì không gian trình diễn trước hết là nơi để trình diễn cho các bạn sinh viên, phục vụ cho các bạn sinh viên trong quá trình học tập và đào tạo. Bên cạnh đó thì trong khuôn viên nhà trường hay cộng đồng xung quanh nhà trường, không gian cũng là nơi để có thể chia sẻ thêm về quy trình tái chế, có thể cho các bạn học sinh tiểu học hoặc là người dân trực tiếp sử dụng các cái sản phẩm nhựa để hiểu rõ hơn về khả năng tái chế cũng như là tiềm năng tái chế nhựa. Bên cạnh đó thì không gian từ đó thì không gian có thể từ các sản phẩm mà không gian có thể thực nghiệm ra thì cũng có thể là các cái ý tưởng để kết nối người dân, đặc biệt là ngư dân, với những cái sản phẩm ngư lưới cụ bỏ đi với cộng đồng doanh nghiệp để tìm phương án tái chế các, đặc biệt là ngư lưới cụ, để biến, thay vì chúng ta thải bỏ các ngư lưới cụ đã qua sử dụng, chúng ta tìm cách để tái chế và tái sử dụng lại, tăng giá trị cho người dân và doanh nghiệp. Vậy thì không gian này đóng vai trò như thế nào trong việc đào tạo nguồn nhân lực phục vụ cho kinh tế tuần hoàn và tăng trưởng xanh của tỉnh hiện nay? Không gian có vai trò rất quan trọng trong việc đào tạo nguồn nhân lực về kinh tế tuần hoàn. Trước hết là không gian là nơi đầu tiên ở trong khu vực miền Bắc cung cấp trình diễn về tái chế nhựa, và từ đó thì các bạn sinh viên có thể ngoài kiến thức lý thuyết thì có thể thực hành hoạt động tái chế nhựa, hay là hiểu rõ hơn về kinh tế tuần hoàn, cũng như thực nghiệm các cái nghiên cứu liên quan đến tái chế nhựa. Và có thể nói là không gian sẽ thúc đẩy các nghiên cứu về tái chế nhựa và kinh tế tuần hoàn tại tỉnh Quảng Ninh. Là người trực tiếp vận hành và sử dụng, thầy có cảm thấy điều gì ý nghĩa nhất mà không gian này mang lại là gì ạ? Điều mình cảm thấy ý nghĩa nhất là không gian mang lại một cái môi trường trải nghiệm cho các bạn, trước hết là các bạn sinh viên được đào tạo học tập trực tiếp về tái chế nhựa và kinh tế tuần hoàn, cũng như là một không gian để các bạn có thể thực nghiệm các cái nghiên cứu của các bạn với các cái ý tưởng của các bạn sinh viên. Và thứ hai nữa là không gian cũng là nơi trình diễn để cho người dân hoặc cộng đồng doanh nghiệp, những người quan tâm đến tái chế nhựa, đến kinh tế tuần hoàn có thể đến để xem và trực tiếp cảm nhận vấn đề tái chế nhựa và kinh tế tuần hoàn. Nếu như đội ngũ giảng viên mang đến nền tảng tri thức và định hướng chuyên môn cho không gian trình diễn công nghệ, thì chính sinh viên lại là những người thổi vào đó tinh thần sáng tạo và sức sống của tuổi trẻ. Từ mỗi buổi thực hành, mỗi giờ trải nghiệm công nghệ tái chế, các bạn không chỉ học cách vận hành máy móc mà còn tìm thấy những ý tưởng mới cho hoạt động cộng đồng, cho các dự án khởi nghiệp xanh, cho những thay đổi nhỏ nhưng đầy ý nghĩa trong môi trường sống quanh mình. Vậy sinh viên cảm nhận thế nào về không gian này?
Nó đã truyền cảm hứng ra sao cho hoạt động của các câu lạc bộ, đặc biệt là câu lạc bộ tái chế xanh. Chúng ta hãy lắng nghe chính những người trẻ đang trực tiếp đến nơi đây thành một trung tâm kết nối, sáng tạo, lan tỏa giá trị bền vững. Theo bạn, việc trực tiếp sử dụng máy móc và công nghệ tái chế giúp sinh viên có thêm cơ hội sáng tạo ra những sản phẩm hay giải pháp mới như thế nào? Dạ thưa, là một sinh viên của khoa môi trường và đặc biệt là một thành viên của câu lạc bộ tái chế, em nhận thấy rằng việc được sử dụng máy móc cũng như là tham gia vào quá trình vận hành và tập huấn vận hành các thiết bị về không gian tái chế nhựa sẽ giúp cho sinh viên chúng em có thêm kiến thức về việc trải nghiệm qua những quy trình trong quá trình thực hiện các hoạt động tái chế. Chúng em không chỉ được học qua về lý thuyết mà còn được tham gia vào thực hành, mà nhà trường còn cho chúng em cơ hội được tham gia vào thực hành cũng như là ứng dụng nó vào trong thực tế. Không gian này có hỗ trợ gì cho các ý tưởng khởi nghiệp xanh của sinh viên? Ví dụ như thử nghiệm vật liệu mới, sản phẩm mới hay mô hình kinh tế tuần hoàn. Thì không gian này giúp cho sinh viên chúng em có những ý tưởng khởi nghiệp mới từ những loại nhựa, từ rất nhiều loại nhựa, ví dụ như là nhựa PE, nhựa PLA hay là nhựa polyamide. Những loại nhựa này thì thường được thấy ở trong các hoạt động sinh hoạt hàng ngày. Khi mà thải bỏ ra bên ngoài thì chúng em qua không gian tái chế này thì chúng em biết thêm về nhiều cách để có thể tái chế và sử dụng lại, đưa ra các sản phẩm có ích. Ví dụ như là chúng em có thể qua quá trình này thì chúng em có thể in 3D ra những sản phẩm mà có ích hơn, hoặc là tái chế sử dụng lại những cái sản phẩm ngư lưới cụ, một trong những loại nhựa mà khó xử lý nhất hiện nay, để thúc đẩy vào kinh tế tuần hoàn của tỉnh hiện nay ạ. Bạn nghĩ không gian này sẽ giúp câu lạc bộ và sinh viên tăng cường sự kết nối với doanh nghiệp, địa phương hay cộng đồng như thế nào? Dạ thưa, không gian tái chế nhựa này thì có thể tạo ra những các sản phẩm, từ in 3D sử dụng trong hoạt động sinh hoạt hàng ngày, hoặc là tạo ra những hạt nhựa là nguồn nguyên liệu chính để tạo ra tất cả những loại sản phẩm như hiện nay đang được sử dụng. Ví dụ như là đồ gia dụng hay là những linh kiện điện tử cũng có thể được tạo ra từ nhựa. Thì việc tái chế và sử dụng lại hạt nhựa này sẽ giúp cho chúng em kết nối được với các doanh nghiệp để có thể thúc đẩy được cái quá trình tăng trưởng kinh tế, cũng như là làm việc có thêm kinh nghiệm trong công việc nhiều hơn ạ. Là một thành viên câu lạc bộ, điều khiến bạn cảm thấy hào hứng hoặc tự hào nhất khi tham gia vận hành không gian công nghệ này là gì? Dạ, là một thành viên của câu lạc bộ tái chế xanh thì điều hào hứng nhất của chúng em không chỉ là không gian trình diễn tái chế này mà thì mang lại cho chúng em một hướng giáo dục hoàn toàn mới, không chỉ dừng lại ở lý thuyết và tuyên truyền, mà chúng em còn được trực tiếp làm việc, trực tiếp vận hành, chạm và nhìn vào trong những cái quy trình làm việc, những cái quy trình tái chế của nhựa cũng như là vòng đời của nhựa, để chúng em biết thêm được nhiều về, chúng em có thêm được những kiến thức cũng như là biết thêm được nhiều về công dụng hay là về những tác dụng mà những cái sản phẩm này mang lại ạ. Từ những chia sẻ của giảng viên và sinh viên, có thể thấy rõ rằng không gian trình diễn công nghệ tái chế không chỉ là một mô hình kỹ thuật mà là một môi trường học tập sống động, nơi tri thức, công nghệ và cảm hứng cộng đồng gặp nhau. Và để biến những ý tưởng đó thành hành động cụ thể, tất cả bắt đầu từ quá trình tập huấn và làm chủ dây chuyền. Tại đây, những giờ học không còn nằm trên trang giáo trình, tiếng máy chạy, mùi nhựa tái chế, từng thao tác an toàn, tất cả đều trở thành một phần của bài học. Giảng viên không chỉ đứng lớp mà trực tiếp hướng dẫn sinh viên từng bước, từ kiểm tra thiết bị, hiệu chỉnh thông số đến vận hành thử và sản xuất các mẻ vật liệu đầu tiên. Mỗi buổi tập huấn là một trải nghiệm thực tế, nơi sinh viên hiểu sâu hơn giá trị công nghệ tái chế và vai trò của mình trong chuỗi kinh tế tuần hoàn. Và bây giờ, chúng ta hãy cùng theo dõi hành trình đó, hành trình mà giảng viên và sinh viên cùng nhau vận hành dây chuyền, cùng tạo ra những sản phẩm tái chế đầu tiên ngay tại trường Đại học Hạ Long. Không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ không chỉ là nơi đặt máy móc mà còn là môi trường học tập thực hành. Ở đây, sinh viên và giảng viên cùng nhau biến lý thuyết thành hành động, từng thao tác nhỏ đều góp phần tạo nên những sản phẩm xanh đầu tiên. Mỗi buổi tập huấn đều bắt đầu với hướng dẫn an toàn và kiến thức cơ bản về máy móc. Sinh viên học cách kiểm tra thiết bị, nhận biết các rủi ro điện, nhiệt, cơ học và nắm vững sơ đồ vận hành trước khi chạm vào máy. Sau lý thuyết, sinh viên bước vào vận hành thử, giảng viên hướng dẫn từng thao tác, từ bật tắt thiết bị, hiệu chỉnh tốc độ cắt, kiểm tra áp lực và lưu lượng nước, đến quan sát sao nghiền, băng tải và hệ thống lọc bụi. Đây là bước quan trọng giúp sinh viên hiểu nguyên lý vận hành và kiểm soát chất lượng sản phẩm. Giai đoạn thực hành với vật liệu thật là trải nghiệm quan trọng nhất. Mỗi loại ngư lưới có cấu tạo khác nhau, đòi hỏi sinh viên vừa vận hành máy, vừa quan sát quá trình cắt, nghiền và rửa. Hạt nhựa đầu tiên tạo ra là minh chứng sống động cho kiến thức và kỹ năng vừa học. Không gian trình diễn cũng là nơi sinh viên học cách quản lý chất lượng,
kiểm tra Không cho hạt những nhựa, cái sợi ghi quá nhật nhỏ ký này vào vận trong hành máy. và đánh giá hiệu suất máy. Những kỹ năng này không chỉ phục vụ nghiên cứu mà còn là nền tảng cho các dự án khởi nghiệp xanh và sáng tạo vật liệu mới. Không gian này khuyến khích sự tương tác và sáng tạo. Sinh viên thử nghiệm các phương án xử lý, cải tiến quy trình và phát triển sản phẩm thử nghiệm từ nguyên liệu thu gom. Đây chính là nơi ý tưởng xanh từ lớp Ít học tiền hơn, được tuy biến nhiên thành thì, sản phẩm thực tế. sẽ thuận tiện hơn cho Sau mỗi buổi tập huấn và vận tùy hành, thuộc vào vật sinh liệu viên ta không chỉ thay nắm đổi vững các kỹ nhiệt năng độ đó, hoặc mà là các còn cái cảm thông nhận số. được trách Ví dụ nhiệm như của đầu mình in trong của chuỗi chúng ta. giá trị kinh Ví tế dụ tuần chúng ta hoàn. biết là Không gian trình diễn bảng công này của nghệ chúng tại ta. trường Đại Hạ Long Thứ nhất trở khi chúng thành ta cầu in nối xuống, tri thức, thứ nhất thực là hành và đổi mới sáng tạo, ví dụ nơi mô mọi hình hành động Đại đều Hạ hướng Long, tới logo một Đại tương Hạ lai Long chẳng bền hạn. vững. Hoặc là đây là Những giờ tập huấn, từng thao tác vận hành và mỗi sản phẩm tái chế đầu tiên không chỉ giúp sinh viên nắm vững kỹ năng thực hành mà còn gieo mầm cho ý tưởng đổi mới sáng tạo và tinh thần trách nhiệm với môi trường. Không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ đã trở thành nơi hội tụ tri thức, kỹ năng và đam mê của cả giảng viên lẫn sinh viên. Nhưng để hiểu trọn vẹn ý nghĩa và tầm nhìn chiến lược của dự án, chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ từ người đứng đầu nhà trường về vai trò của không gian này trong đào tạo, nghiên cứu khoa học, đổi mới sáng tạo và gắn kết cộng đồng. Thưa cô có thể cho biết không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ có vai trò như thế nào trong chiến lược của nhà trường? Không gian này chính là minh chứng cho chiến lược của trường Đại Hạ Long, gắn kết chặt chẽ giữa đào tạo, nghiên cứu và thực tiễn. Tại đây thì sinh viên không chỉ học lý thuyết mà còn được trực tiếp trải nghiệm quy trình tái chế hiện đại. Điều này giúp các em hình thành tư duy hệ thống và ý thức trách nhiệm với môi trường biển, vốn là sứ mệnh cốt lõi của nhà trường hướng tới trong lộ trình phát triển bền vững. Theo cô, không gian này thúc đẩy tinh thần sáng tạo và khởi nghiệp xanh như thế nào? Chúng tôi coi đây là phòng thí nghiệm mở, và tại đây thì những ý tưởng của các thầy và trò không chỉ nằm trên mặt chữ mà được hiện thực hóa thành sản phẩm thực tế, từ vật liệu tái chế đến các thiết kế xanh. Và đây là nền tảng quan trọng để nuôi dưỡng tinh thần khởi nghiệp và trách nhiệm xã hội, giúp sinh viên tự tin triển khai các dự án ứng dụng có ích cho cộng đồng. Theo cô, dự án này giúp tăng cường hợp tác với doanh nghiệp địa phương ra sao? Không gian này đóng vai trò là cầu nối giữa nhà trường với doanh nghiệp, chính quyền và cộng đồng ngư dân. Thông qua việc chuyển giao công nghệ thì chúng tôi cùng các đối tác sẽ xây dựng mô hình kinh tế tuần hoàn hiệu quả. Mục tiêu cuối cùng là giải quyết các rác thải ngư cụ, đồng thời nâng cao sinh kế và nhận thức bảo vệ môi trường cho người dân địa phương. Với các điều kiện thuận lợi hiện tại, cô có kỳ vọng gì về những giá trị mà không gian này mang lại cho tương lai? Trong tương lai, chúng tôi kỳ vọng nơi đây sẽ trở thành trung tâm tiêu biểu về đào tạo và đổi mới sáng tạo xanh. Đây cũng sẽ là nơi sinh viên rèn nghề, giảng viên thực hiện các nghiên cứu giá trị và xã hội, thấy rõ vai trò của khoa học công nghệ trong bảo vệ môi trường biển và phát triển kinh tế xanh. Và qua đó thì trường Đại Hạ Long sẽ khẳng định trách nhiệm của mình đối với cộng đồng và đất nước. Những chia sẻ của hiệu trưởng đã cho chúng ta thấy tầm nhìn chiến lược và giá trị của không gian trình diễn công nghệ tái chế, nơi kiến thức, sáng tạo và trách nhiệm với cộng đồng gặp nhau. Và để biến tầm nhìn này thành hành động, không gian không chỉ phục vụ giảng dạy với nghiên cứu mà còn mở rộng ra cộng đồng. Từ các buổi tập huấn hướng dẫn thu gom, tái chế ngư lưới cụ đến các chương trình trải nghiệm, workshop và dự án hợp tác với doanh nghiệp địa phương, mọi hoạt động đều hướng tới mục tiêu lan tỏa ý thức bảo vệ môi trường và thúc đẩy các mô hình kinh tế tuần hoàn xanh. Hoạt động kết nối không dừng lại ở lớp học, sinh viên và giảng viên hợp tác với doanh nghiệp và địa phương, thử nghiệm sản phẩm, chia sẻ quy trình tái chế và tìm kiếm cơ hội thương mại hóa các sáng kiến xanh. Một phần quan trọng trong hoạt động cộng đồng là tập huấn trực tiếp. Sinh viên và giảng viên hướng dẫn cách thu gom, phân loại và sơ chế ngư lưới cụ. Qua mỗi buổi tập huấn, workshop và hợp tác, không gian trình diễn công nghệ tái chế trở thành cầu nối giữa tri thức thực hành cộng đồng. Nó không chỉ tạo ra sản phẩm tái chế mà còn lan tỏa ý thức bảo vệ môi trường, phát triển bền vững và gieo mầm cho những sáng kiến xanh trong tương lai. Những giờ tập huấn, workshop sáng tạo và các dự án hợp tác cộng đồng đã cho thấy sức sống và ý nghĩa thiết thực của không gian trình diễn công nghệ tái chế. Không chỉ là nơi học tập và thực hành, không gian này còn trở thành minh chứng sống động cho tác động xã hội của công nghệ và tri thức. Để hiểu rõ hơn về những giá trị và hiệu quả thực tế mà dự án mang lại, chúng ta hãy cùng lắng nghe chia sẻ từ những nhà tài trợ, những người đã đồng hành và góp phần biến ý tưởng thành hiện thực, từ hỗ trợ máy móc, vật liệu đến việc thúc đẩy các sáng kiến cộng đồng. Could you please share the reasons why the German government decided to sponsor the demonstration center at Hạ Long University? Yes, we believe that technology and education belongs together, and we want to improve the teaching and the education in recycling technology. And with this project, we are able to help and to assist and to bring more awareness about the processes of recycling to Quang Ninh province. After a period of operation, in your assessment, what benefits has this demonstration center brought to Hạ Long University? I see quite clearly that students here, when we have worked together in the time, had much more experience now in practical things, and it's much more easier to understand for students
the practical work of recycling technology when you teach it only in theory things. It is very hard to understand everything, and now we can practice here in the demonstration center, and that is really helpful for us. What positive impact do you see the project having on the community, the environment, and awareness of plastic waste management in the local area? We have much more understanding now and much more awareness about recycling technology, about protecting the environment. And one of the advantages for the research staff is that they have now much more technology here to work with recycling technology in the demonstration center. And we have a lot of more skills recognized by the students in practical things. To the future, what are your expectations from this project, and how do you think about collaborating to continue spreading sustainable values? I hope this demonstration center becomes a model nationwide in Vietnam. And for the long term, we are really good prepared, and I hope that we can bring more knowledge about circular economy, especially to Quang Ninh province, which is very big in economic growth. Những chia sẻ từ nhà tài trợ đã cho thấy không gian trình diễn công nghệ tái chế không chỉ là dự án nghiên cứu hay giảng dạy, mà còn là minh chứng sống động về sức mạnh của hợp tác giữa nhà trường, sinh viên, cộng đồng và doanh nghiệp. Từ những hạt nhựa tái chế đầu tiên đến các hoạt động tập huấn, workshop và các dự án cộng đồng, mọi nỗ lực đều hướng tới một mục tiêu chung: giáo dục thế hệ trẻ, lan tỏa tri thức và sáng tạo xanh, đồng thời tạo ra tác động thực tiễn cho xã hội và môi trường. Và giờ đây, hành trình của không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ, từ ý tưởng lắp đặt, vận hành đến kết nối cộng đồng, đã bước vào một chương mới, chương mà mỗi hành động, mỗi sáng kiến đều góp phần kiến tạo một tương lai bền vững, nơi tri thức, đổi mới sáng tạo và trách nhiệm với môi trường cùng đi liền nhau. Từ những ngày đầu chuẩn bị mặt bằng, lắp đặt và hiệu chỉnh máy móc đến từng sản phẩm tái chế đầu tiên, không gian trình diễn công nghệ tái chế ngư lưới cụ tại trường Đại học Hạ Long đã hiện thực hóa ý tưởng, nơi kiến thức gặp thực tiễn, nơi sáng tạo xanh trở thành hiện thực. Không gian không chỉ là nơi học tập và nghiên cứu, mà còn là cầu nối giữa nhà trường, sinh viên và cộng đồng. Mỗi buổi tập huấn, workshop, mỗi sản phẩm tái chế đều lan tỏa tri thức và tinh thần trách nhiệm với môi trường. Hành trình này là minh chứng rằng tri thức, đổi mới sáng tạo và hành động vì môi trường có thể đi liền nhau. Không gian trình diễn công nghệ tái chế không chỉ tạo ra sản phẩm mà còn gieo mầm cho những sáng kiến xanh, góp phần kiến tạo tương lai bền vững. Và từ đây, hành trình đổi mới, sáng tạo và lan tỏa giá trị xanh tiếp tục.